các bạn thân mến, qua phóng sự vừa rồi thì chúng ta có thể thấy rằng thực tế tình trạng vậy thì làm thế nào để có thể phòng ngừa và nâng cao sức đề kháng cho người cao tuổi? Hãy cùng tìm hiểu với chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Và ngay bây giờ chúng ta trò chuyện với chuyên gia Hoàng Khánh Toàn để có thể hiểu thêm những vấn đề liên quan tới các bệnh lý nền như là huyết áp, tiểu đường với tình trạng đột quỵ ở người lớn tuổi. Vâng, thưa chuyên gia, có rất nhiều nghiên cứu cho thấy rằng là phần lớn các ca đột quỵ ở người cao tuổi thì đều có liên quan tới những cái bệnh lý mà chúng tôi. Vì sao mà những bệnh lý nền này lại làm tăng nguy cơ? Nó phản chiếu tất cả những cái gì của hiện thực thì cảm giác giống như là những cái bị hỏng huyết sâu này. Quy mô công suất dự kiến 400 MW. Mong có tư vấn cho tôi về dùng cái thời gian thời điểm nào. Dạ vâng. Có là kết hợp với tỏi là được. Thưa quý vị và các bạn, cái bài tôi đã hết là giữ và lan tỏa giá trị chia sẻ theo cách gần gũi nhất, và cũng từ dòng chảy văn hóa ấy đã đang tiếp tục mở rộng cánh cửa